một cô gái trẻ người Philippines có tên là Ben Siyu đã có chia sẻ một cảnh phim rắc ma quái lên trang cá nhân và cho biết vào một ngày bình thường như mọi ngày, trong khi ngồi đợi một người bạn, Ben có dùng điện thoại cá nhân quay lại cảnh người bạn của cô đang đi qua một cây cầu dành cho người đi bộ. Nhưng khi cô và những người bạn cùng xem lại cảnh quay, họ đã sốc vì bên trong cảnh phim đó không chỉ có riêng người bạn của cô. Ben nói khi người bạn cô bắt đầu đi trên cây cầu đó, thấp thoáng phía sau anh ta là một cái bóng đen đang bám theo sau. Nhưng có một điều là cái bóng đèn ma quái đó luôn giữ một khoảng cách nhất định với người bạn của Ben. Đã có rất nhiều suy đoán được đưa ra. Người thì tin đó là một dạng hồn ma, người khác thì lại tin đó là thằng chết. Nói chung thì cảnh phim đáng sợ này đã làm cho nhiều người xem đều liên tưởng đến ma quỷ. Còn bạn thì sao? Hai điều tra viên huyền bí người Nhật Ga-chan và Da-on đến từ kênh YouTube Listar đã có tìm đến một khu chung cư bị bỏ hoang đã hơn 30 năm để khám phá những điều huyền bí đang xảy ra ở đây. Có một câu chuyện kể rằng trong quá khứ đã xảy ra một bi kịch không ai có thể ngờ. Sau một cuộc cãi vã với người chủ khu chung cư, một người phụ nữ đã tự kết liễu đời mình ngay bên trong căn hộ của cô. Và sau sự ra đi đó, người chủ chung cư cũng đã biến mất một cách bí ẩn. Vào thời điểm đó, nhiều người sống trong khu chung cư luôn tin rằng sau khi mất, hồn ma người phụ nữ năm xưa vẫn còn đeo bám nơi đây, đặc biệt là căn hộ của bà ấy. Sau khi tìm hiểu sơ lược, hai điều tra viên Ga-chan và Da-on đã tìm đến đây. Họ đã lên một kế hoạch hoàn hảo để có thể nắm bắt được những sự kiện huyền bí kia. Lúc bấy giờ, Ga-chan một mình kiểm tra căn hộ của người chủ chung cư, còn Da-on đang kiểm tra căn hộ của người phụ nữ. Và trong lúc đó, cả hai đã liên lạc với nhau bằng một bộ đàm. Bất ngờ, điều đáng sợ này xảy ra với Ga-chan. これどう考えても離れってもうオーナー宅じゃない？っていう、ただちょっとお互いその見つけた部屋を調査す。何の音今の？え？何の音？どうした？どうした？もしもし？ Sự việc xảy ra quá bất ngờ khiến Ga-chan không thể giữ bình tĩnh. Một âm thanh ma quái giống như tiếng rên của một người đàn ông đang vang ra đâu đó nghe khá gần Ga-chan như vậy. Giật mình, anh ta liếc mắt quay về hướng đó. Lúc này camera trên tay Ga-chan đã bắt được một gương mặt đáng sợ đang ở trên lầu nhìn xuống anh ta. Nhưng khi Ga-chan định thần quay về hướng đó, gương mặt kia đã biến mất. Bán tính bán nghi, anh ta đi lên lầu kiểm tra. Lúc này mọi chuyện mới thật sự trở nên đáng sợ. Xem nha.
đập vào mắt Ga-chan lúc bấy giờ là một tấm gương. Không biết ai đã đặt nó giữa căn phòng như vậy. Tò mò, anh ta đã hạ máy quay xuống để quay thẳng vào tấm gương. Đúng vào thời điểm đó, một đôi chân tái xanh không biết của ai dần hiện ra ngay sau lưng Ga-chan như thế. Quá sốc, anh ta quay người thật nhanh về phía sau, nhưng đôi chân đó đã biến mất trước khi Ga-chan xoay người lại. Cuộc điều tra đáng sợ của họ vẫn đang diễn ra. Nếu bạn quan tâm hay muốn xem đầy đủ hơn, bạn có thể tìm đến kênh YouTube của họ để xem nhé. Một phụ nữ người Anh có tên là Emilia đã cho biết cách đây không lâu gia đình cô đã chuyển đến một ngôi nhà cổ thời Victoria. Amelia nhớ lại, vào một ngày nọ, cô ấy vô tình phát hiện ra bên dưới sàn có một tấm ván khá lỏng lẻo. Nghi vấn có gì đó bên dưới nên cô đã thử bới móc xung quanh để xem có gì không. Và đúng như những gì Amelia suy đoán, sau một hồi mồi móc, cô đã phát hiện ra một vài đồng xu cổ của những năm 1900. Bên cạnh đó, Amelia còn tìm thấy một cuốn sách cũ rất kỳ lạ. How long do you reckon that was in there for? It's definitely a book, but they're not like actual pages, they're like really thick. Alright, I'm gonna have to open this on camera. I'm gonna clean this up because I don't want to breathe this in and make another video. Cuốn sách này nó giống như là một album ảnh cũ, nhưng khi Amelia lật từng trang để xem thì những hình ảnh trong đó càng trở nên kỳ lạ hơn. Một số bức ảnh đã chụp lại những căn phòng trống bên trong ngôi nhà của Amelia. The rest of the album is filled with pictures of empty rooms that have an unsettling feeling. A dark shadow appears in all of these photos. Và không lâu sau khi phát hiện ra cuốn sách kỳ lạ này, bên trong ngôi nhà cũng bắt đầu xảy ra những sự kiện ma quái không thể giải thích. Dark. And it's like it just stopped. And now it's like một chiếc phi tiêu nó đang lơ lửng theo đúng nghĩa đen. Một số người sau khi xem qua cảnh phim này đã tin rằng Amelia đã chỉnh sửa cảnh phim, hoặc cô ta đã dùng một thủ thuật nào đó khiến cho cảnh quay này trở nên huyền bí như vậy. Nhưng sự kiện tiếp theo sau đây đã khiến họ phải suy nghĩ lại vấn đề. Một đêm muộn, Amelia bất ngờ nghe thấy những tiếng động lạ đang vang ra từ phòng ngủ của cô trên lầu. Lập tức cô đi lên kiểm tra, và đây là những gì cô ta đã quay được. Xem tiếp nha. Khi vừa đặt chân vào căn phòng, Amelia đã nhìn thấy tấm rèm che cửa sổ kia đã tự nó kéo ra. Đồng thời cái tai nghe được treo trên tường kia cũng đã bị rơi xuống sàn một cách ma quái. Bạn cần lưu ý, đây chính là nơi chiếc phi tiêu bị treo lơ lửng đã được Amelia quay lại trước đó. Người phụ nữ nói rằng cô rất sợ và có phần hoảng loạn, vì bây giờ những điều ma quái bắt đầu xảy ra ngày một dữ dội hơn trước. Nếu bạn muốn xem nhiều hơn, bạn có thể tìm đến trang cá nhân của cô ấy để xem nha.